33 là mũi của chư Phật cao dài ngay thẳng không hở trống. 34 là những chiếc răng của chư Phật vuông vức ngay thẳng trắng đẹp. 35 là những chiếc răng của chư Phật tròn trắng sáng, đều đặn sắc bén. 36 là mắt của chư Phật trong sáng phân minh sáng suốt. 37 là nhãn tướng của chư Phật rộng dài giống như cánh hoa sen xanh rất đáng ưa thích. 38 là mí mắt của chư Phật trên dưới đều nhau khép kín không hở. 39 là đôi mày của chư Phật dài thẳng không bạc trắng nhỏ mềm mại. 40 là đôi mày của chư Phật mướt trơn đều đặn màu xanh lưu ly. 31